Cô ăn mặc như thế này thì không thể đi gặp chủ nhiệm Khương được đâu. Vậy phải mặc như thế nào? Như thế này cũng được. Cô cái gì mà cô chứ? Đi cầu xin người ta thì phải có dáng vẻ của một người đi cầu xin chứ. Đi bàn công việc thì quần áo không được chỉnh tề sao? Không những quần áo không chỉnh tề mà Diệp Minh còn phải ngồi lên đùi của chủ nhiệm Khương để cầu xin đó. Anh có ý kiến gì không? Chủ nhiệm Khương, tên đàn ông hung dữ mà Diệp Minh đưa đến đánh em này. Ai đánh em vậy? Chủ nhiệm Khương, anh xem đi, em đau quá đi. Chính là anh ta đó. Chủ nhiệm Khương, là do cô ta đã kéo quần áo của tôi xuống đó ạ. Vậy Diệp tổng cảm thấy thư ký Lưu làm như vậy đáng bị đánh lắm sao? Tìm anh để bàn công việc thì cần phải ngồi lên đùi anh sao? Cậu nói đúng đó. Ngồi ở đây này. Nếu không ngồi thì sao? Vậy thì các đơn xin xét duyệt của Diệp gia đều sẽ bị từ chối ngay lập tức. Sao anh có thể như vậy được? Mới có vậy thôi đã không chấp nhận được rồi sao? Tự tát mình 2 cái trước đi. Được lắm. Diệp gia quá trớn rồi đó. Bây giờ không phải là chuyện ngồi lên đùi tôi hay không nữa đâu. Diệp Minh, lấy cái thẻ phòng này, đến phòng chờ tôi. Đừng có nói là tôi không cho cô cơ hội nhé. Còn không mau cầm lấy thẻ phòng đến khách sạn đi. Chủ nhiệm Khương có thể nhìn chúng cô thì chính là phúc phận của cô rồi. Còn dám đánh người sao? Hãy xem tôi chặn đường sống của Diệp gia các cô như thế nào đi. Sếp, Diệp Minh của Diệp gia đưa người đến đây để gây rối. Anh xem họ đã đánh cả tôi và thư ký Lưu luôn này. Dương Phong, Lưu Minh Đạt sẽ không vì chuyện lần trước mà ghi thù chúng ta chứ? Lưu Minh Đạt sẽ cảm ơn chúng ta. Anh nghe đi. Cái thứ rác rưởi này còn muốn anh cảm ơn bọn họ kia. Rốt cuộc là ở đây có chuyện gì vậy? Diệp Minh đến để nộp đơn xét duyệt. Tôi chỉ nói một vài quy tắc mà cậu ta đã ra tay đánh người rồi. Anh Lưu này, đến sở công thương của anh để bàn công việc cần phải hiến thân trước sao? Thật là thú vị đó. Sao cơ? Tôi thấy vị chủ nhiệm Khương này bảo Minh Minh ở trong phòng khách sạn đợi anh ta, còn không thì anh ta sẽ từ chối hết tất cả các đơn xin của Diệp gia. Toàn là lời nói nhảm nhí. Còn có loại chuyện này nữa sao? Người đâu? Nói linh tinh đó, đưa 2 người này đi thẩm vấn cho tôi. Sếp ơi, không phải tôi muốn gây khó dễ cho Diệp Minh đâu, là do Trần Kim Phong của Trần gia kêu tôi làm như vậy đó. Đây là đơn đăng ký đã được phê duyệt. Sau này tất cả các vấn đề công việc của Diệp gia đều sẽ do tôi phụ trách. Cảm ơn anh. Thực ra người nên nói cảm ơn là tôi mới phải. Đến bệnh viện rồi sao? Thuốc của cậu quả thật rất có hiệu quả. Bác sĩ nói với tôi sau 1 tuần nữa thì tôi có thể lên kế hoạch có con rồi. Vậy thì anh Lưu phải nhanh chóng tìm vợ mới đi. Cậu nói đúng đó. Được rồi, vậy thì chúng tôi không làm phiền nữa. Tôi tiễn 2 người. 2 tiếng này sắp trôi qua rồi. Sao còn chưa về nữa? Gọi điện thoại đi. Ông nội, ông sẽ không thực sự tin là Diệp Minh mang theo cái tên rác rưởi đó có thể giải quyết được chuyện này chứ? Không làm được thì cậu ta cũng phải cố mà làm thôi. Thật không dễ dàng gì mới lấy được danh nghĩa đối tác 5 sao. Ông nội, ông xem đi, chỉ có 2 chúng ta ở đây, lo lắng thôi. Còn 2 người bọn họ không biết là đang vui vẻ ở đâu nữa. Vậy cháu nói phải làm sao đây? Ông nội, ông hãy giao vị trí tổng giám đốc lại cho con thì chuyện này sẽ được giải quyết trong hôm nay. Bộ ông không muốn giao cho cháu sao? Đây là quy tắc bắt buộc của tập đoàn Thiên Hải đó. Ông nội, tập đoàn Thiên Hải chỉ nói như vậy mà thôi. Ông còn tin là thật sao? Hay là như thế này? Mỗi khi làm việc với tập đoàn Thiên Hải thì bảo Diệp Minh ra mặt thôi. Đúng, chính là như vậy. Còn biết đường quay về sao? Ông nội, 1 tiếng rưỡi. Tìm một khách sạn đi rồi lại về cũng phải mất 1 tiếng rồi. Đến khách sạn rồi còn phải đi tắm. 2 người còn được bao nhiêu thời gian nữa chứ? Anh chỉ có thể làm được bấy nhiêu thôi sao? Kỹ năng của tôi tới đâu
cô không tưởng tượng nổi đâu. Nhưng mà kỹ năng của Trần Kim Phong thì cô rõ mà nhỉ. Câm miệng cho tôi nói cho anh biết, cứ đợi đấy, rồi anh sẽ biết tay của tôi. Diệp Minh, từ bỏ vị trí tổng giám đốc đi. Ông nội, bình thường cháu không cần phải đến công ty, còn lúc bàn công việc với tập đoàn Thiên Hải thì cháu sẽ ra mặt. Diệp Minh đã đánh đổi vì Diệp gia nhiều như vậy, cuối cùng chỉ có thể làm vật trưng bày thôi sao? Việc này đã quyết định rồi. Năng lực qua cầu rút ván của ông Diệp đúng là ghê gớm thật đó. Diệp Minh, nếu như không phải nể tình mang dòng máu của Diệp gia thì cô đã sớm bị đuổi khỏi Diệp gia rồi. Còn dẫn theo một người ngoài nói năng lung tung trước mặt ông nội. Lương tâm của cô bị chó tha rồi sao? Xảy ra chuyện lớn như vậy rồi, ông cũng chưa từng trách phạt nó, cũng coi như không tệ rồi. Thằng nhóc kia, biết điểm dừng đi. Tôi muốn nói là vấn đề đã được giải quyết rồi. Anh có thể giải quyết thì tôi kêu anh là ba. Cho dù ông trời có đến đây thì hôm nay cô cũng phải gọi tôi một tiếng ba. Cô được lắm Diệp Minh. Vậy mà lại dám làm giả luôn sao? Cô làm giả một cái cho tôi xem thử. Thật sự thông qua rồi sao? Không chỉ thông qua, mà sau này mỗi lần xét duyệt đơn của Diệp gia đều sẽ do Lưu Minh Đạt đích thân duyệt. Lưu Minh Đạt là cái người đứng đầu của Sở Công Thương sao? Đúng đó ông nội. Minh Minh. Không phải chứ, cháu làm tốt lắm đó. Ông vẫn còn muốn hủy bỏ vị trí tổng giám đốc của Diệp Minh chứ? Diệp Minh này, chuyện khi nãy ông có hơi nóng vội, con phải thông cảm cho ông nhé. Chúng ta không thể vì một người ngoài làm ảnh hưởng đến tình cảm của hai ông cháu chúng ta được. Lưu Minh Đạt có thể đích thân phê duyệt đều là nhờ công của Dương Phong đó. Anh ta là nhân viên quèn ở tiệm massage thôi, sao mà sánh được với Lưu Minh Đạt chứ? Ông nội, tập đoàn chúng ta bây giờ là đối tác 5 sao của tập đoàn Thiên Hải. Lưu Minh Đạt coi trọng chúng ta nên hiện tại mới đánh cược vào chúng ta, không liên quan gì đến anh ta cả. Diệp Như nói không sai, nhưng mà ông nội, ông thật sự yên tâm giao tài sản của Diệp gia chúng ta cho Diệp Minh quản lý sao ạ? Ông xem cô ta bị tên rác rưởi này ngày ngày xoay như trong chóng thành cái dạng này rồi. Kêu ba đi. Mơ đẹp đó. Thằng khốn, cút đi. Tôi có bằng chứng. Cô vụng trộm với Trần Kim Phong, cô có muốn lấy cho Châu Vũ xem không nào? Anh cho rằng tôi sẽ tin anh sao? Chúng ta có thể đặt cược. Trước khi tôi ra khỏi văn phòng mà cô vẫn chưa gọi tôi là ba, thì cô có thể đi đến trước cửa cục dân chính để đợi Châu Vũ rồi đó. Ba. Cháu gọi vớ vẩn cái gì vậy hả? Ông nội, có chơi có chịu thôi ạ. Cháu. Diệp Minh, tôi gọi người đàn ông của cô là ba, vậy cô gọi anh ta là gì đây? Tôi. Loạn rồi. Loạn hết cả rồi. Mấy ngày này cô ngồi cho thỏa thích chiếc ghế đó đi, bởi vì sau một thời gian nữa thì nó sẽ là của tôi rồi. Còn kêu là người định mệnh gì chứ? Điện thoại còn không thèm bắt nữa. Alo. Chị Lâm, chị vừa nói là tiệm massage phải đóng cửa để sửa chữa sao? Dương Phong. Lily này, tiệm massage đóng cửa để sửa chữa sao? Không phải đóng cửa để sửa chữa mà là... Sao vậy? Có chuyện gì xảy ra sao? Chị Lâm bị người ta đuổi đi rồi. Triệu Dũng làm sao? Triệu Dũng nói cửa hàng đang đối mặt với mối nguy lớn. Vì sự an toàn của chị Lâm nên đã kêu chị Lâm đưa tiệm massage cho anh ta đứng tên. Triệu Dũng lấy được tiệm massage rồi thì trực tiếp đuổi chị Lâm đi, đúng không? Dương Phong. Chị Lâm đáng thương quá. Cái thằng Triệu Dũng này đúng là chán sống rồi mà. Lâm Hà, chị đến cửa tiệm của tôi làm gì vậy? Tôi xem cậu như em trai ruột của tôi mà cậu lại cướp tiệm massage của tôi. Hồi đó tôi tin tưởng cậu như vậy, đó là do chị ngu ngốc. Tôi nói thật cho chị biết, nếu như không phải do cái tên mù Dương Phong kia phá đám thì cửa hàng này đã là của tôi từ lâu rồi. Triệu Dũng này, sao cậu có thể như vậy được chứ? Mau cút đi, được không? Đừng có làm hỏng tâm trạng của tôi. Cẩn thận kẻo tôi đánh chị đấy. Cửa hàng này tôi không cần nữa, nhưng mà các cô ấy thì phải ở lại. Chị xem mấy người bọn họ trông xấu xí như vậy. Tôi không thấy ghê tởm, nhưng khách thì sẽ thấy ghê tởm đó. Cái tiệm này của tôi phải toàn là người đẹp. Thế này đi, cho gọi đàm Lily đến đây cho tôi đi, thì tôi sẽ giữ cô ta lại. Còn những người khác đều cút hết cho tôi. Triệu Dũng, cậu khiến các cô ấy thất nghiệp thì các cô ấy phải sống thế nào đây? Chị qua đây. Tôi đã nể mặt chị quá rồi đúng không? Triệu Dũng này, sao anh có thể đánh chị Lâm chứ? Chị Lâm là chị họ của cậu đó. Anh có còn là người không vậy hả? Thằng khốn này, tôi liều mạng với cậu. Đừng đánh nhau mà. Muốn đánh nhau chứ gì? Nào, đánh đi. Bây giờ tôi sẽ gọi điện báo công an, tóm cổ hết cả lũ các cô lại. Anh gọi người bắt chúng tôi đi.
Thằng mù này, cậu còn sống sao? Cút ra khỏi cửa tiệm của ông đây ngay. Con mắt nào nhìn thấy cửa tiệm này là của anh vậy? Giấy trắng mực đen, chính tay Lâm Hà ký tên. Thế cái tiệm này có phải của tôi không nào? Dương Phong này, chị Lâm xin lỗi cậu nhé. Chị không cần cái tiệm này nữa. Nghe thấy chưa? Còn không cút đi. Ông đây liều mạng với cậu. Chị Lâm đón anh từ ở dưới quê lên, cho anh cái vị trí quản lý. Anh ngang ngược, hống hách ở trong cửa tiệm. Chị Lâm đã khoan dung với anh hết mức có thể. Chị Lâm đã trả tiền đặt cọc cho anh, mua cho anh căn nhà ở trong thành phố. Chị Lâm đã nói rất nhiều lần rồi, khi chị ấy già thì sẽ tặng cái tiệm này cho cậu. Mẹ ruột của anh có đối xử với anh tốt như vậy được không? Vậy mà cậu đối xử với chị Lâm kiểu gì vậy hả? Hay, đánh hay lắm. Dương Phong, đừng đánh nữa. Được lắm, đánh ông đây rồi mà còn tỏ ra đắc ý chứ gì. Được, tất cả chúng mày sẽ bị bắt bỏ tù hết. Đánh hay lắm. Sao chị lại đến đây? Giao cho luật sư Vương đi. Có thể phán mấy năm. Tội chiếm đoạt tài sản của người khác với số lượng quá lớn sẽ bị kết án từ 2 đến 5 năm, nhưng với khả năng của tôi thì thành 8 năm hay 10 năm cũng không thành vấn đề. Vậy thì cứ kết án 10 năm đi. Đảm bảo Tô Tổng sẽ hài lòng. Tô Tổng ơi, cô tha mạng cho tôi đi, Tô Tổng ơi. Dương Phong, lúc cậu mới đến đây, quan hệ của chúng ta rất tốt mà. Tất cả đều tại Trần Kim Phong hết. Tự làm tự chịu. Chị họ ơi, em thực sự biết sai rồi. Chị họ ơi, em không muốn ngồi tù. Chị hãy thay em đi cầu xin Tô Tổng đi mà chị họ ơi. Ném anh ta ra ngoài đi. Tô Tổng, cảm ơn cô nhé. Không cần khách sáo. Nếu mà nói thì tôi còn phải cảm ơn cô đó. Nếu như không có cửa tiệm của cô thì tôi cũng không thể quen biết Dương Phong được. Tôi đi trước nhé. Dương Phong này, chị xin lỗi cậu nhé. Sao lại nói như vậy chứ chị Lâm? Nếu như không phải chị đã cho tôi một công việc thì tôi cũng không biết mình đã toi đời ở cái hốc cái hẻm nào nữa. Dương Phong này, cái tiệm này chị Lâm tặng cho cậu nhé. Sau này sẽ phải gọi anh là Dương Tổng rồi, đừng có gọi lung tung. Cửa tiệm này là của chồng chị, để lại cho chị. Đây là di vật duy nhất của chồng chị đó. Không sao đâu, sau này cô giúp chị Lâm nhiều hơn nhé. Nếu có chuyện gì thì hãy gọi điện cho tôi. Anh không quay lại làm vạch sao? Tôi không quay lại đâu, nhưng tôi sẽ thường xuyên đến thăm mọi người. Tạm biệt nhé. Cái tiệm nhỏ bé này của chúng ta, vậy mà lại khiến cậu ta khó xử rồi. Đợi một chút, tôi tìm một người cho chúng ta ký một thỏa thuận chia lợi nhuận. Bắt đầu từ hôm nay, mọi người đều là bà chủ ở đây. Chúng ta hãy cùng nhau làm cho cửa tiệm này phát triển lớn mạnh, có được không nào? Được ạ, cảm ơn chị Lâm nhé. Hôm nay là sinh nhật của tôi, nhưng mà đến cái bóng của anh tôi còn không thấy. Còn nói là 3 ngày gì chứ? Dương Phong không có ở đây sao? Ngày sinh nhật của cô mà anh ta không ở đây sao? Tôi tặng cho cô một món quà nhé. Xem cho kỹ xem ai mới là người trân trọng cô. Mau mở ra xem đi. Nhìn xem anh ta có quan hệ với bao nhiêu phụ nữ đi. Anh ta chính là một tên đàn ông xấu xa đó. Đều là lừa người. Anh ta vốn dĩ là một tên lừa đảo chuyên nghiệp mà. Giờ cô mới biết sao? Tại sao lại lừa tôi chứ? Vì cô ngốc đó. Có điều, kẻ ngốc có phúc của kẻ ngốc. Trần thiếu gia đang đợi cô ở dưới lầu. Anh ấy muốn cầu hôn cô trước mặt cả công ty. Còn không mau xuống đi. Trần thiếu gia đã nói, cô không xuống thì anh ấy sẽ không đi đâu cả. Cô muốn làm ồn ào cho cả thành phố này biết sao? Xuống rồi kìa. Ông nội, sao ông cũng ở đây vậy? Trần thiếu gia muốn cả nhà chúng ta chứng kiến khoảnh khắc này. Con xem đi, Trần thiếu gia đối với con tốt như thế nào. Con nói xem, con cứ dây dưa không dứt. Con muốn ông đợi đến khi qua đời vì tuổi già sao? Ông nội, con và Trần Kim Phong thật sự không hợp nhau. Không hợp nhau sao? Vậy thì cô hợp với ai đây? Dương Phong sao? Bây giờ cũng không biết anh ta đang giang díu với cô gái nào nữa. Diệp Minh, cô nên tỉnh táo lại đi. Minh Minh, trước đây anh quả thật là một thằng khốn. Anh cũng cho rằng anh sẽ luôn giấu xa như vậy mãi cho đến khi anh gặp em. Những cử chỉ, nụ cười của em, nó cứ lởn vởn ở trong đầu của anh mãi. Em chính là một thiên thần. Minh Minh, gả cho anh nhé. Có thể đi đâu tìm một người đàn ông tốt như vậy đây? Còn không mau đồng ý đi. Nếu như em không đồng ý
thì anh sẽ quỳ ở đây mãi luôn. Vậy thì cứ quỳ mãi ở đó luôn đi. Dương Phong, em tưởng là anh sẽ không đến nữa. Nếu như anh không đến thì em sẽ cưới người khác sao? Cho dù cậu có đến thì hôm nay cô ấy cũng sẽ gả cho tôi thôi. Người định mệnh của tôi là người mà anh có thể với tới được sao? Diệp Minh, anh ta lại lời ngon tiếng ngọt. Người định mệnh của anh ta có nhiều lắm cơ. Ở đây cũng có một người này. Mang theo người định mệnh thứ nhất đến tìm người thứ hai sao? Dương Phong này, về phương diện này tôi thực sự không so được với cậu. Rõ ràng là cậu đã có người phụ nữ của mình rồi, còn đến trêu chọc Minh Minh nhà chúng tôi làm gì? Thằng nhóc xấu xa, không xem người của Diệp gia chúng tôi ra gì sao? Mấy người hiểu lầm rồi. Tôi là Tô Thúy Vân. Cô mà là Tô Thúy Vân thì tôi chính là mẹ của Tô Thúy Vân đó. Tôi nhớ kỹ cô rồi. Tôi là người dễ bị dọa như vậy sao? Diệp Minh, anh hỏi em lần cuối cùng, rốt cuộc là em có muốn cưới anh không? Xin lỗi, anh đi tìm người phụ nữ khác đi. Được. Với tư cách là người thừa kế của Trần gia, tôi tuyên bố ngay tại đây, Trần gia chúng tôi sẽ sử dụng toàn bộ sức mạnh của mình để cấm vận Diệp gia. Ông ơi, ông mau khuyên Minh Minh đi. Diệp Minh, ông ra lệnh cho cháu đồng ý cậu ta đi. Mấy người có biết thế lực của Trần gia của tôi lớn như thế nào không hả? Như cây đèn cạn dầu, chả còn nhấp nháy được bao lâu nữa. Cậu dám nói Trần gia như vậy sao? Ông ơi, Trần thiếu gia tức giận rồi. Đừng để tên rác rưởi này hủy hoại Diệp gia chúng ta chứ. Trần thiếu gia ơi, Dương Phong không liên quan gì đến Diệp gia chúng tôi cả. Nghe rồi chứ? Bây giờ cậu chỉ là một con chuột qua đường mà thôi, hệt như một miếng keo dán chuột bám chặt vào Diệp gia. Có biết xấu hổ là gì không vậy? Anh ở đây ép cưới người ta mới là người không biết xấu hổ đó. Tôi có Trần gia hậu thuẫn, cậu có không nào? Đừng có nói là anh không biết, chuyện Trần gia đã bị tập đoàn Thiên Hải cấm vận rồi nhé. Tôi có biết hay không thì sao? Cho dù Trần gia có thực sự bị cấm vận đi chăng nữa cũng không thể là chuyện mà người thấp kém như cậu có thể biết được. Quả thật là tôi đã nói như vậy. Hơn nữa nó đã được thực hiện rồi. Dương Phong, anh muốn giở trò thì hãy tìm người diễn viên chuyên nghiệp vào. Anh mang theo người phụ nữ của anh ở đây nói hưu nói vượn, anh nghĩ là tôi sẽ tin sao? Trịnh tổng, ông đến rồi. Ở đây có một người phụ nữ giả mạo Tô tổng, quả thực là khiến người ta ghê tởm mà. Tô tổng, cuối cùng thì ông cũng đến. Nếu không thì mấy người này đều sẽ xem tôi như đồ rác rưởi mất. Diệp gia có mắt mà không thấy Thái Sơn. Tôi thấy hợp tác lần này không cần thiết nữa. Sỉ nhục Tô tổng chính là sỉ nhục toàn bộ tập đoàn Thiên Hải của tôi. Khẩn cầu Tô tổng hãy cắt đứt hết mọi hợp tác với Diệp gia. Trịnh tổng ơi, à không, Tô tổng ơi, là do tôi già cả nên hồ đồ. Cô nhất định không thể cắt đứt hợp tác giữa hai nhà chúng ta được. Diệp Minh, cô còn không mau xin lỗi Tô tổng đi. Tô tổng ơi, tôi chỉ là vài lời tục tĩu thôi mà, không đến nỗi phải cắt đứt hợp tác. Nhưng mà người phụ nữ này không thể tham gia vào bất kỳ hoạt động kinh doanh nào của Diệp gia. Nếu không thì việc làm ăn giữa hai bên thật sự sẽ bị cắt đứt. Tô tổng, tôi xin thề, từ nay về sau Diệp Như sẽ không còn là người của Diệp gia chúng tôi nữa. Ông nội, rất tốt, cứ thế mà làm. Trịnh tổng ơi, chúng ta tập đoàn Thiên Hải đã tiến hành cấm vận Trần gia rồi. Ngay sáng hôm nay, bộ phận pháp lý của chúng tôi đã phát hiện Trần gia có tham gia rất nhiều vào các vụ làm ăn phi pháp. Lực lượng chức năng đã bắt giữ được gần một nửa số người của Trần gia. Chẳng bao lâu nữa sẽ có người đến bắt cậu thôi. Sao cơ? Trần gia tiêu tùng rồi sao? Không thể nào, Trần gia của tôi không thể cứ như vậy mà sụp đổ được. Không thể nào, chẳng mấy chốc nữa Trần gia của tôi sẽ vẫn là Trần gia như cũ mà thôi. Đến lúc đó thì cậu sẽ toi đời. Anh vẫn nên quan tâm một chút đến đôi mắt của mình đi. Mắt của tôi, đúng, giống như cậu đã nói, hôm đầu tiên có chút khó chịu, hôm thứ hai thì tầm nhìn có chút mơ ảo. Nhưng bây giờ đã là ngày thứ ba rồi, nỗi đau không thể chịu được mà cậu đã nói. Ở đâu cơ? Càng đừng nói đến việc muốn tôi tự mình làm mù mắt mình. Đúng rồi, bác sĩ đã nói đây chỉ là một loại bệnh về mắt, gọi là chứng mắt nổi thôi. Vậy sao? Ngẩng đầu lên nhìn thử đi. Mắt tôi. Dương Phong, chuyện gì thế này? Dương Phong, người đâu? Tôi sẽ không động vào Diệp Minh nữa đâu. Dương Phong ơi, cậu giúp tôi với. Dương Phong, cậu đâu rồi? Bây giờ biết sai rồi sao? Còn có, tôi cũng đã lên giường với Diệp Như rồi. Cứ coi như tôi đã báo thù giúp cậu đi. Mày nói gì cơ? Anh nghe em giải thích, anh nghe em giải thích đi.
Ông ơi! Ông nội! Dương Phong ơi, anh mau qua đây xem, ông nội bị làm sao vậy? Ông nội! Ông nội ơi! Diệp Minh ơi! Cháu đây! Ông không nên nghe theo những lời nói dụ dỗ lừa gạt của Diệp Như. Cháu mới là người đã cống hiến vì Diệp gia. Ông nội trách lầm cháu rồi. Cháu có thể tha thứ cho ông được không? Ông nội, ông hãy nghỉ ngơi cho khỏe lại đã. Vậy là cháu không tha thứ cho ông nội sao? Không có. Cháu tha thứ cho ông nội. Cháu tha thứ cho ông ạ. Tiểu Dương này, từ lần đầu tiên chúng ta gặp nhau, những gì cậu đã nói đều đúng hết cả. Từ hôm nay trở đi, ông sẽ giao Minh Minh cho cháu nhé. Cũng như là giao toàn bộ Diệp gia cho cháu luôn nhé. Trịnh tổng, hãy dìu ông nội vào trong phòng đi. Tô tổng ơi, tôi tưởng là Dương Phong lăng nhăng. Trước đây cứ tưởng cô là, tôi trái lại còn mong cậu ta lăng nhăng. Thế nhưng mà trong lòng cậu ta chỉ có mỗi người định mệnh của cậu ta, cô Diệp Minh mà thôi. Pocket Cine. Hạn 3 ngày đã đến. Diệp Minh ơi, em có bằng lòng làm người phụ nữ của anh hay không? Cái gì mà bằng lòng làm người phụ nữ của anh chứ? Nghe không hay một chút nào. Nếu không bằng lòng thì anh đi nhé. Em bằng lòng ạ.